khi nhà báo Tây thử món chuột đồng Việt Nam. Lô phóng viên báo National Geographic đã có những trải nghiệm thú vị về món đặc sản chuột đồng ở đồng bằng sông Cửu Long của Việt Nam. Và rất khó khăn để anh đưa ra quyết định có nên thử món ăn được cho là đặc sản này hay không. Amo mất 2 giây để đưa ra quyết định khá quan trọng của đời mình, thử món thịt chuột trong đêm giao thừa. Những con chuột ở đây là chuột đồng, chúng ăn hoàn toàn là lúa gạo và khá sạch sẽ. Chưa kể, sau khi được chế biến bằng nhiều cách, món chuột đồng trở nên hấp dẫn hơn nhiều. Chuột được bán tại một chợ ở miền quê. Ảnh International Geographic. Ở đồng bằng sông Cửu Long, mùa chuột đồng bắt đầu từ tháng 10 đến tháng 3 âm lịch hàng năm. Về miền Tây mùa này, sẽ thấy thịt chuột trắng hồng được bày bán khắp các chợ. Không chỉ ở Việt Nam mà khắp nơi trên thế giới đều cho rằng loài gặm nhấm vẫn có thể trở thành một món ngon ăn được. Theo thống kê có khoảng 8-9 loài gặm nhấm có thể ăn được trên thế giới, đa phần ở châu Á, châu Phi, Nam Mỹ. Thậm chí như ở Mỹ, món sóc nô được cho là một món ăn khá phổ biến. Ở Việt Nam thì hai loại chuột được yêu thích là chuột đồng, nặng khoảng 200 g, và chuột đất to hơn khoảng 1 kg. Đi cùng với phóng viên Amo trong một chuyến săn chuột có nhiếp ảnh gia National Geographic INT. Theo ông Thi, ngoài công việc đồng áng, bắt chuột cũng đem lại một nguồn thu đáng kể cho gia đình ông. Cứ vào mùa chuột, ông và những người trong gia đình đi bắt chuột bổ sung cho bữa cơm gia đình và đem bán. Chuột sau khi bắt được nhốt trong các lồng tre và chuyển đến các trung tâm chế biến trước khi phân phối tới các chợ hoặc quán nhậu. Ở đồng quê, chuột có nhiều quanh năm, nhưng thịt chuột ngon nhất là khoảng tháng 4 tháng 5 âm lịch. Mùa mưa bắt đầu, lúa non cỏ non xanh, lúc này chuột trúng mùa nên thường sẽ mập mạp, béo ngon hơn thường. Một buổi có thể bắt được rất nhiều chuột. Ảnh International Geographic. Săn chuột đồng có nhiều cách như dùng cuốc xẻng đào, hun khói, đổ nước.
Song theo một người dân chuyên săn chuột cho biết thì dùng chó săn vẫn là hiệu quả nhất. Do hang chuột thường có 1-2 ngách, thợ săn đặt chỏ vào ngách rồi chọn hang chính thọc thủng vào làm chuột sợ vọt ra là chui tọt vào chỏ. Nếu con nào thoát đã có chó ngoạm lại. Vậy nên khi đi săn chuột phải có một nhóm 2,3 người để dắt chó, xách lồng chuột và mang các lồng, chó theo để đựng chín lợi phẩm. Chế biến công phu. Chuột sau khi đem về chế biến thường được nhúng qua nước sôi để lột da và rửa lại bằng rượu. Để món ăn có vẻ ngon trước khi đem chế biến, đa phần người ta hun khói để da chuột có màu vàng rộn bắt mắt. Ở Việt Nam, món chuột được biến tấu thành nhiều món ngon với nhiều cách khác nhau. Từ chuột chiên, luộc, nướng, hoặc thậm chí là roti.